loại trái cây tốt cho người bệnh tiểu đường. Quả mận Hà Nội. Bên cạnh việc có tải lượng đường huyết thấp, mận Hà Nội là một trong số ít những loại hoa quả cho người tiểu đường chứa tỷ trọng đường sorbitol cao hơn các loại đường khác. Fructose, sucrose. Sorbitol là một chất làm ngọt tự nhiên, có đặc tính làm giảm đáng kể sự gia tăng lượng đường trong máu và phản ứng insulin liên quan đến việc tiêu thụ đường. Bên cạnh đó, sorbitol cũng có giá trị calo thấp, khoảng 2,54 calo, G thay vì 4 calo, G như các loại đường khác. Điều này giúp mận trở thành trái cây dành cho người tiểu đường, phù hợp với mục tiêu kiểm soát lượng calo và cân nặng trong thời gian điều trị bệnh. Quả anh đào, cherry. Tương tự như các loại quả mọng khác, dâu tằm, phúc bồn tử, quả anh đào cũng chứa nhiều chất chống oxy hóa anthocyanin. Bổ sung anthocyanin có thể giúp cơ thể cải thiện độ nhạy cảm với insulin, tốt cho người bệnh tiểu đường type 2 bởi tình trạng kháng insulin chính là nguyên nhân chính dẫn đến loại bệnh tiểu đường này. Bên cạnh đó, tiêu thụ quả anh đào có thể đem lại tác dụng hạ đường huyết, hỗ trợ kiểm soát bệnh tiểu đường và giảm các biến chứng liên quan đến bệnh tiểu đường. Táo. Ngoài việc sở hữu tải lượng đường huyết thấp, tốt cho người bệnh tiểu đường thì trong táo còn chứa nhiều chất chống oxy hóa polyphenol. Polyphenol trong táo chủ yếu được tìm thấy trong phần vỏ táo, có khả năng kích thích tuyến tụy giải phóng ra nhiều insulin hơn để điều hòa đường huyết. Polyphenol trong táo giúp có khả năng gia tăng độ nhạy cảm của tế bào với hormone insulin lên thêm 45%. Nhìn chung, tiêu thụ 1-2 quả táo một ngày là điều mà người bệnh tiểu đường nên làm, bởi đây là loại hoa quả giàu dinh dưỡng, nằm trong danh sách trái cây dành cho người tiểu đường được nhiều chuyên gia dinh dưỡng khuyến nghị. Quả mơ. Quả mơ là một loại trái cây dành cho người tiểu đường vì chỉ số đường huyết của quả mơ thấp, G bằng 34. Việc không làm gia tăng đột biến lượng đường trong máu sau khi ăn mơ sẽ giúp người bệnh tiểu đường duy trì được chỉ số HbA1c một cách tối ưu. Mặt khác, quả mơ chứa nhiều chất chống oxy hóa, bao gồm vitamin A, C và E cùng với polyphenol. Bằng cách trung hòa các gốc tự do, những chất chống oxy hóa kể trên có thể phát huy đặc tính kháng viêm và giảm tổn thương DNA đến từ quá trình căng thẳng oxy hóa. Từ đó, tiêu thụ quả mơ có thể đem lại tác dụng cải thiện độ nhạy insulin và bảo vệ cơ thể chống lại các biến chứng của bệnh tiểu đường, suy thận, gan nhiễm mỡ, suy tim. Quả bơ. Quả bơ là loại trái cây dành cho người tiểu đường vì chúng chứa lượng carbohydrate thấp, 6 g cáp, 100 g bơ. Do đó, tiêu thụ bơ gần như không làm mức đường huyết gia tăng đột ngột. Mặt khác, bơ còn là loại trái cây có tỷ trọng chất xơ cao. Hầu hết khối lượng carbohydrate trong bơ, 80-82%, đều đến từ chất xơ. Tiêu thụ chất xơ giúp làm chậm quá trình tiêu hóa và hấp thụ glucose, từ đó hỗ trợ người bệnh tiểu đường kiểm soát đường huyết hiệu quả. Không những thế, bơ còn chứa hàm lượng lớn omega 3, một loại axit béo có đặc tính kháng viêm, giúp bảo vệ người bệnh tiểu đường khỏi các biến chứng tim mạch liên quan đến tình trạng viêm nhiễm và xơ vữa mạch máu. Chuối. Chuối là một loại trái cây cho người tiểu đường được nhiều chuyên gia dinh dưỡng khuyến nghị. Nghiên cứu cho thấy, ăn 250-500 g vào bữa sáng hàng ngày trong vòng 12 tuần phát huy hiệu quả làm giảm đáng kể 7-10% lượng đường trong máu ở những người mắc bệnh tiểu đường loại 2. Do đó, nếu bạn vẫn còn phân vân chưa biết người tiểu đường nên ăn trái cây gì tốt cho sức khỏe thì hãy thử cân nhắc bổ sung 1-2 quả chuối vào khẩu phần ăn hàng ngày. Khế. Người tiểu đường nên ăn trái cây gì chứa hàm lượng chất xơ cao giống như khế. Cụ thể, có đến 50% hàm lượng carbohydrate chứa trong khế chính là chất xơ không hòa tan, giúp làm giảm sự hấp thu carbohydrate trong cơ thể. Nhờ đó, tiêu thụ khế không làm gia tăng lượng đường huyết trong máu, tốt cho người bệnh tiểu đường. Lê. Ngoài việc sở hữu tải lượng đường huyết thấp, tốt cho người tiểu đường, lê còn chứa một hàm lượng chất xơ dồi dào. Trung bình một quả lê, cỡ vừa, có thể cung cấp cho bạn 5,5 g chất xơ, tương ứng với 20% nhu cầu khuyến nghị chất xơ hàng ngày dành cho người trưởng thành. Chanh dây. Nghiên cứu cho thấy, tiêu thụ chanh dây, dù là dịch chiết từ hạt, nước chanh dây, lá hay vỏ chanh dây, đều đem lại tác dụng điều hòa đường huyết ở bệnh nhân đái tháo đường. Nguyên nhân là vì chanh dây giàu pectin, một loại chất xơ hòa tan có khả năng tạo thành một loại gel nhầy bám lên thành ruột, giúp ngăn cản sự hấp thụ glucose từ thực phẩm và hỗ trợ cải thiện đường huyết. Rượu. Tình trạng gia tăng đường huyết quá mức.
Một đặc điểm của bệnh đái tháo đường có thể gây căng thẳng oxy hóa, khiến các tế bào bị tổn thương và khởi phát các biến chứng bất lợi, bệnh tim mạch, suy thận. Trong khi đó, lựu lại chứa nhiều L-glutamine, một chất chống oxy hóa được chứng minh có tác dụng kiểm soát đường huyết thông qua việc ức chế men alpha amylase ở tuyến tụy và men alpha glucosidase ở ruột, từ đó làm giảm tốc độ và mức độ hấp thu gluco sau khi cơ thể tiêu hóa thực phẩm. Do đó, nếu bạn vẫn còn phân vân chưa biết tiểu đường nên ăn quả gì tốt cho sức khỏe, hãy cân nhắc bổ sung 150 đến 250 ml nước ép lựu vào khẩu phần ăn hàng ngày. Quả sung là hoa quả cho người tiểu đường không chỉ vì tải lượng đường huyết thấp, mà còn vì chúng chứa nhiều axit chlorogenic, AC. AC là một hợp chất được chứng minh vừa có khả năng cải thiện độ nhạy của các tế bào đối với hormone insulin, vừa có khả năng kích thích tuyến tụy tiết ra nhiều insulin hơn. Vì vậy, tiêu thụ quả sung có thể đem lại tác dụng chống tiểu đường cho cả người bệnh mắc chứng đái tháo đường type 1 và type 2. Một số lưu ý cho người tiểu đường khi ăn hoa quả. Hoa quả tuy là một nhóm thực phẩm bổ dưỡng, nhưng việc tiêu thụ chúng sai cách có thể dẫn đến lợi bất cập hại. Vì thế, khi tiêu thụ hoa quả, người bệnh tiểu đường cần lưu ý, ưu tiên hoa quả có tải lượng đường huyết thấp, chọn trái cây cho người tiểu đường có tải lượng đường huyết thấp, GL nhỏ hơn 20, giúp người bệnh kiểm soát các lượng đường trong máu sau khi ăn đúng thời điểm, ưu tiên ăn hoa quả vào bữa phụ hoặc sáng sớm. Hạn chế tối đa việc sử dụng hoa quả dưới dạng món tráng miệng, ăn ngay sau bữa chính, vì nguy cơ gây tăng đường huyết lúc này khá cao. Theo dõi phản ứng cơ thể, mỗi người có phản ứng khác nhau với hoa quả, do đó bạn nên theo dõi mức đường huyết trước và sau khi ăn mỗi loại trái cây để chọn lựa được loại hoa quả an toàn và điều chỉnh khẩu phần ăn phù hợp. Ăn đa dạng, khẩu phần hoa quả tiêu thụ trong một ngày của người bệnh tiểu đường cần ưu tiên sự đa dạng. Trong một ngày, người bệnh tiểu đường có thể ăn 2-3 loại hoa quả khác nhau, miễn sao tổng hàm lượng trái cây tiêu thụ không vượt quá 100